Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay xin mời các bạn cùng ghé thăm một trong những công viên đẹp nhất ở Moscow, Nga, đó là công viên VDNK. Đây là công viên lớn nhất ở Moscow. Công viên VDNK có lịch sử phong phú. Nó từng là một trung tâm về văn hóa nổi tiếng của nơi đây. Hàng năm, nơi đây có hơn 20 triệu lượt du khách cả trong và ngoài nước đã đến tham quan. Được thành lập vào năm 1939, với mục đích ban đầu là để giới thiệu những thành tựu về lĩnh vực nông nghiệp của Liên Xô. Đến với công viên VDNK, bạn không thể không đến và chụp ảnh bên cạnh đài phun nước với 16 bức tượng cô gái được mạ vàng lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời. 16 bức tượng này đại diện cho 16 nước của Cộng hòa Liên Xô. Đây chắc chắn là một trong những công viên đẹp nhất ở Moscow mà bạn không nên bỏ qua. Một vài số liệu tóm tắt về công viên VDNK. Đây là khu phức hợp triển lãm, bảo tàng và giải trí lớn nhất trên thế giới. Là một trong những không gian công cộng phổ biến nhất ở Moscow. Với diện tích trên 325 ha với các gian hàng lịch sử, mái vòm, viện bảo tàng, ao, công viên, ngõ, đài phun nước, bồn hoa, tác phẩm điêu khắc. Bao gồm 49 di sản văn hóa. Lễ kỷ niệm 80 năm thành lập công viên VDNK đã được tổ chức từ ngày 1 đến 4 tháng 8 năm 2019. Công viên VDNK là gì? Được thành lập vào ngày 1 tháng 8 năm 1939, tên gọi của nó đã thay đổi nhiều lần. Ngày nay VDNK là một không gian độc đáo cho các dự án bảo tàng và triển lãm kinh doanh quốc tế và các đại hội, lễ hội và ngày lễ. Tại VDNK, bạn có thể nhìn thấy những kiệt tác kiến trúc nổi bật, đại diện cho một tượng đài của thời kỳ Xô Viết. Trong số đó nổi bật là tượng đài công nhân và người phụ nữ nông dân tập thể, đài phun nước tình bạn của mọi người và hoa đá, các gian hàng nông nghiệp, văn hóa Xô Viết, triển lãm cốt mốt v.v. Khu phức hợp VDNK bao gồm công viên Ostankino với diện tích 75,6 ha. Đây là một trong những công viên lâu đời nhất ở Moscow. Công viên VDNK được coi là trái tim xanh của thủ đô. Đây là một quần thể sinh thái ngoài trời độc đáo. Nơi đây cảnh quan thiên nhiên lịch sử được kết hợp với những phát triển mới nhất trong lĩnh vực kiến trúc cảnh quan. Công viên cảnh quan là nơi tản bộ trong không gian thoáng đãng, nơi bạn có thể trốn khỏi sự ồn ào của những đường phố và công việc bận rộn tạo cho tinh thần thư giãn thoải mái. Về phong cách, nội dung, kỹ thuật phân khu và thiết kế cảnh quan, công viên này có thể sánh ngang với những công viên cảnh quan nổi tiếng nhất trên thế giới. Tuy nhiên, vé vào tham quan công viên VDNK lại luôn miễn phí. Công viên có diện tích 87,3 ha. Nó bao gồm 5 khu vực tự nhiên, tượng trưng cho sự chuyển đổi từ tự nhiên hoang dã sang nhân tạo. Mỗi khu trong đó đều được lấp đầy với những nội dung hiện đại, bảo tồn di sản kiến trúc với mục đích lịch sử và tự nhiên. Tác giả của ý tưởng về công viên là kiến trúc sư người Pháp nổi tiếng thế giới Michel Pena. VDNK là không gian công cộng duy nhất ở Moscow, nơi bạn có thể nhìn thấy mơ mãn châu, amur, makia, cây thông, cây sơn thủ du hay cây giấm. Thiết mộc lan dưa chuột cũng được coi là độc quyền của triển lãm. Phía sau gian hàng trung tâm, giữa đài phun nước tình bạn của các dân tộc và đá hoa, có các giàn hoa. Các thiết kế của nó được tái tạo lại từ các bản vẽ từ những năm 1950. Các ba che rét hoa phục dựng đã được trao giải thưởng phục hồi Moscow vào 2017. Vườn hồng Bắc và Nam cũng là những nơi tuyệt vời để đi bộ. Vườn hồng phía Bắc với diện tích hơn 200 m2, trải dài từ rạp trung tâm đến rạp số 71. Thành phần của nó bao gồm 21 bồn hoa. Vườn hồng phía Nam có diện tích hơn 1.500 m2. Nó đã được khôi phục lại theo đúng nguyên mẫu. Khoảng 12.000 cây hoa các loại đã được trồng ở đây bao gồm hoa hồng, một số loại cây xô thơm, cỏ soi ngựa bona, cây cát níp v.v. Các vườn hồng được trang bị các ghế dài và lối đi rộng rãi. Vào mùa đông, tại đây người ta dựng lên một sân băng nhân tạo khổng lồ với diện tích 20.000 m2, luôn thu hút rất đông người dân kéo về đây để trượt băng. Một số nét về lịch sử của công viên VDNK. Năm 1939, để tiến hành triển lãm nông nghiệp toàn liên bang, theo lệnh của Stalin ở đây đã xây dựng nên cả một thành phố nhỏ. Trên diện tích 136 ha người ta đã bố trí 250 gian trưng bày, được bao quanh bởi các công viên, vườn hoa và đài phun nước. Triển lãm được coi là bức tranh tổng thể và chi tiết để giới thiệu thành tựu kinh tế của Liên Xô, làm minh họa sống động đầy màu sắc của ước mơ Xô Viết. Thoạt đầu kiến trúc sư của tổ hợp triển lãm là ông Vyacheslav Oltazevsky.
Ban đầu công viên được xây dựng theo thiết kế của ông, nhưng ngay sau đó mọi công việc bị dừng lại. Nhà kiến trúc sư bị cáo buộc tội phá hoại và chịu cảnh lưu đày đến Siberia. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Theo một số giả thuyết, Oltazevsky đã thiết kế một khu triển lãm, giống như một trung tâm linh đầy huyền bí. Thiết kế của ông làm người ta nghĩ đến hình bát quái của phương Đông. Ở giữa là quảng trường, chính là mặt trời, còn xung quanh là 9 tòa nhà trưng bày, có ý nghĩa như 9 hành tinh. Người ta khẳng định rằng, dường như trong những cấu trúc này, Oltazevsky đã ngầm mã hóa những ký hiệu huyền bí của tôn giáo phương Đông cổ đại. Cho đến sau này người ta cũng không thể kiểm chứng lại được, đơn giản bởi vì Stalin đã ra lệnh phá hủy tất cả các công trình đã xây dựng. Sau đó khu gian triển lãm được các chuyên viên kiến trúc khác dựng lên theo cách mới, quy mô lớn hơn và vượt xa cả đề án thần bí. Tuy nhiên, Oltazevsky chỉ được tha tù sau 6 năm. Ông đã sống một cuộc đời buồn khổ và không lần nào đặt chân đến tổ hợp triển lãm mà ông đã từng thiết kế. Triển lãm nông nghiệp toàn liên bang khai trương vào tháng 8 1939. Ngay lối vào, chào đón các vị khách là tác phẩm điêu khắc công nông liên minh hoành tráng cao 24 mét. Theo thời gian, kiệt tác này của nghệ thuật tượng đài Liên Xô đã trở thành một trong những biểu trưng rực rỡ nhất của thời kỳ Xô Viết. Ở trung tâm của tổ hợp triển lãm gian trưng bày chính là tòa nhà uy nghi màu trắng với những hàng cột hùng vĩ, được trang trí quốc huy của Liên Xô và 15 nước Cộng hòa Xô Viết. Mỗi nước Cộng hòa đều có các gian trưng bày của mình, phần nhiều giống như những tòa cung điện. Dạo bước đi thăm những tòa nhà này, các vị khách dường như được du ngoạn khắp Liên Xô, từ vùng biển phía Bắc cho đến khu vực Trung Á, từ biển Baltic cho đến Thái Bình Dương. Liên Xô rộng lớn đã giới thiệu với thế giới những thành tựu kỳ vĩ của mình. Trên khu đất với diện tích gần 20 ha đã trồng gần 600 giống cây ngũ cốc, bông, lúa, củ cải đường và cây lanh vân vân. Trong khu vườn của triển lãm mọi khách tham quan thỏa sức ngắm vô số cây ăn quả. Trong gian chăn nuôi phô trương hàng đàn ngựa, cừu, lợn và dê. Lôi cuốn sự chú ý của mọi người là gian Moscow, hiện nay là tòa nhà số 59. Mặt tiền tòa nhà được trang trí hình đắp nổi nhô cao, thể hiện những người nông dân, thợ vắt sữa, thợ lái máy kéo mỉm cười tươi vui. Vây quanh họ là những con gia súc béo tốt, những bó lúa mì, hàng núi trái cây và rau tươi, là bức tranh thế giới bình dị và viên mãn của các nông trang viên tập thể những năm 1930. Tuy nhiên, cảnh khá giả no đủ ấy lại khá xa với thực tế. Vào thời gian đó, sự sung túc của nhà nông vẫn chỉ là ước mơ mà thôi. Triển lãm nông nghiệp đã thành công rực rỡ. Trong vòng 3 tháng nơi đây đã đón hơn 3,5 triệu người đến thăm. Chính phủ Liên Xô chỉ thị tiếp tục duy trì các cuộc triển lãm tiếp theo ở đây. Năm 1959, tổ hợp triển lãm được đổi tên thành VDNK, triển lãm thành tựu kinh tế quốc dân. Từ đó nơi đây không chỉ có triển lãm nông nghiệp, mà còn có cả triển lãm xây dựng và công nghiệp. Quần thể VDNK đã được mở rộng ra gần gấp đôi. Xuất hiện những tòa nhà và cung điện mới, là các gian trưng bày với nhiều chủ đề như chế tạo máy, luyện kim, năng lượng nguyên tử đặc biệt sau chuyến bay của nhà du hành vũ trụ đầu tiên Yuri Gagarin vào vũ trụ năm 1961, rất đông đảo người dân từ khắp nơi kéo về đây để xem gian triển lãm vũ trụ. Ở ngay lối vào gian này đã trưng bày mô hình tàu vũ trụ phương Đông, là bản sao tàu vũ trụ của anh hùng Gagarin. Cùng với thời gian, VDNK trở thành một trong những địa điểm yêu thích nhất của người dân Moscow. Mọi người tới đây dạo chơi trong vườn cây và công viên, nơi bố trí vô số quán cà phê, nhà hàng và các khu vui chơi dành cho trẻ em. Trên các ao hồ thuộc quần thể công viên này, bạn có thể chèo thuyền và thậm chí câu cá. Những cặp tình nhân hẹn hò bên đài phun nước hoành tráng tình hữu nghị của các dân tộc, ở giữa là bó lúa mì khổng lồ, quây quần xung quanh là các cô gái trong trang phục dân tộc, tượng trưng cho mỗi nước Cộng hòa trong thành phần Liên Xô. Toàn bộ các pho tượng điêu khắc đều được mạ bằng vàng lá sáng lấp lánh. Thế nhưng ước mơ Xô Viết đã mãi mãi không bao giờ trở thành hiện thực. Năm 1991, Liên bang Xô Viết sụp đổ. VDNK biến thành trung tâm triển lãm toàn Nga. Trong trung tâm xuất hiện những gian hàng hiện đại rộng rãi, diễn ra những cuộc trưng bày triển lãm khoa học, nghệ thuật và thương mại. Cho đến lúc này người dân Moscow vẫn quen gọi nơi này là VDNK. Có lẽ vì các tòa nhà và cung điện kiểu Liên Xô cho đến nay vẫn lưu giữ ánh hào quang độc nhất vô nhị, không thể lẫn lộn hay lãng quên của thời kỳ Xô Viết. Sự hồi sinh của VDNK bắt đầu vào cuối năm 2013, khi Tổng thống Nga Vladimir Putin bàn giao tổ hợp triển lãm độc đáo cho chính quyền thành phố Moscow. Dự án hồi sinh công viên do đích thân thị trưởng Moscow ông Sergei Sobyanin chỉ đạo. Theo sáng kiến của ông, một cuộc bỏ phiếu đã được công bố để trả lại cái tên lịch sử cho quần thể triển lãm là VDNK.
Sáng kiến được 90% người dân Moscow tham gia và ủng hộ. Vào mùa xuân năm 2014, VDN Kha bắt đầu thực hiện công việc khẩn cấp cải tạo các gian hàng, hơn 50 gian hàng lịch sử và các hiện vật đã được khôi phục trước nguy cơ bị phá hủy, các cửa hàng bán lẻ bị phá rỡ và thanh lý, hàng tấn rác thải được chuyển đi. Trên khu vực rộng hơn 125 ha của công viên, những bãi cỏ mới đã được cải tạo. Vào năm 2015, các trung tâm triển lãm mới đã được khai trương như Trung tâm Hải dương học và sinh vật biển Motvarium, Công viên lịch sử nước Nga lịch sử của tôi, Trung tâm giải trí và giáo dục CET Farm, Robot Station và nhiều trung tâm khác. Năm 2016, triển lãm đã được bổ sung với gian hàng thành phố thông minh và công viên thủ công mỹ nghệ đã được khai trương. Năm 2017, giai đoạn thứ 2 của quá trình phục hồi bắt đầu, một quá trình tái thiết và cải thiện lãnh thổ trên quy mô lớn. Việc hiện đại hóa các mạng lưới kỹ thuật đã hoàn thành, hơn 130 km, thông tin liên lạc kỹ thuật được bổ sung, 20 km, đường ống mới đã được lắp đặt. Trong khuôn khổ chương trình Bầu trời trong trẻo, 26,9 km dây điện đã được giấu dưới lòng đất. Vào mùa hè năm 2018, công việc quy mô lớn về việc cải tạo khu trung tâm đã hoàn thành. Khu phức hợp 14 đài phun nước đã được khôi phục lại trong các hình bát diện, được lát đá granite đỏ, bắt đầu hoạt động trở lại tại đây. Mọi công việc được thực hiện theo đúng quy trình của đề án năm 1954. Ngoài ra, các sự kiện quan trọng của năm 2018 là sự xuất hiện của tổ hợp bảo tàng vũ trụ lớn nhất nước Nga hiện đại. Trung tâm hàng không và vũ trụ, trong gian hàng Cosmos đã được phục hồi, khu phức hợp giáo dục và giải trí Technograzad. Đài phun nước Golden Eye đã được khôi phục và hoạt động trở lại sau 30 năm. Năm 2019, diễn ra lễ kỷ niệm 80 năm thành lập công viên. Và lúc này có hơn 100 sự kiện lễ hội đã được chuẩn bị cho sự kiện như lễ hội, hòa nhạc, triển lãm, cũng như các gian hàng lịch sử, không gian văn hóa, giáo dục và thể thao mới. Đặc biệt ra mắt đài phun nước tình bạn của các dân tộc và đài phun hoa bằng đá xuất hiện trước quan khách trong vẻ đẹp lộng lẫy hơn sau lần trùng tu phức tạp đầu tiên sau 65 năm. Các bạn thân mến, công viên VDN Kha là một trong những công viên lớn và đẹp nhất thủ đô Moscow, vé vào cửa luôn free. Khi đến nước Nga bạn hãy một lần đến đây nhé. Các bạn thân mến, chúng tôi xin dừng video tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ kênh chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.